Chiến hạm Trung Quốc tham gia tìm kiếm trong vùng biển tên lửa Bắc Hàn rớt. Hôm 12 tháng 6, Nam Hàn cho biết tàu chiến của Trung Quốc đang có những hoạt động trục vớt nơi tên lửa vũ trụ Bắc Hàn rớt gần đảo Yeongjong-do, giữa vùng kinh tế độc của Trung Quốc và Nam Hàn. Trước đó, Nam Hàn đã thu thập được một số mảnh vỡ, bao gồm một vật thể hình trụ tròn lớn. Phát ngôn nhân của Tham mưu lục quân Lee Sung-yun cho biết tàu Trung Quốc đang tiến hành hoạt động cứu hộ ở một điểm cách Yeongjong-do 200 cây số về phía Tây. Các tàu chiến Trung Quốc hoạt động trong khu vực biển mở và không có sự xáo trộn đáng kể để Nam Hàn phải phản ứng. Trang web NK News có trụ sở tại Seoul đưa tin rằng các tàu Trung Quốc đã tăng cường tuần tra ở biển Hoàng Hải, nơi mảnh vỡ từ vụ phóng vệ tinh thất bại của Bắc Hàn rơi xuống. Ngày 31 tháng 5, Bắc Hàn đã phóng vệ tinh gián điệp đầu tiên của mình vào không gian, nhưng vụ phóng thất bại khi bộ phận đẩy và hàng hóa rơi xuống biển. Bắc Hàn tuyên bố sẽ tiến hành một vụ phóng vệ tinh mới trong thời gian sắp tới.